Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Nam Loan Channel. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách khắc phục lỗi không tìm thấy phân vùng khôi phục khi các bạn tiến hành reset Windows 10. Đầu tiên chúng ta thử reset bằng cách vào Windows chọn Setting, sau đó chọn Update and Security, tiếp tục chọn Recovery. Tại cái mục Reset this PC, các bạn bấm vào Get Started. Ở đây mình sẽ chọn Keep My File. Sau khi chọn, nó sẽ hiện lên một cái lỗi là Could not find the recovery environment. Nó yêu cầu chúng ta phải bật cái môi trường khôi phục Windows để tiến hành reset. Thì để khắc phục lỗi này, các bạn làm như sau. Đầu tiên các bạn vào ô tìm kiếm, sau đó gõ từ khóa cmd, sau đó kích chuột phải vào Command From, chọn Run Administrator. Cửa sổ Command From hiện lên, các bạn đánh lệnh Against cách xuộc chéo Enable và sau đó bấm Enter để thực thi lệnh. Sẽ có một cái thông báo Operation Successful, tức là các bạn đã bật thành công cái môi trường khôi phục của Windows. Để kiểm tra xem thành công hay chưa, các bạn đánh tiếp lệnh Against cách xuộc chéo Info và sau đó bấm Enter để thực thi lệnh. Thì lúc này các bạn để ý cái môi trường Windows RE đã được bật, tức là nó hiện Enable. Như vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách bật cái môi trường sao lưu ở trên Windows 10. Bây giờ để kiểm tra xem cái chức năng reset ở trên Windows 10 đã hoạt động hay chưa, các bạn bấm vào Windows, bấm vào Setting, sau đó bấm vào Update and Security, tiếp tục chọn Recovery. Tại mục Reset this PC, bấm vào Get Started để bắt đầu reset. Ở đây mình sẽ chọn Keep My File để giữ lại các cái file và dữ liệu cá nhân. Các bạn vui lòng chờ một lát để quá trình kiểm tra trước khi reset. Và như các bạn thấy hiện tại máy đã reset được. Các bạn hãy bấm vào Reset để bắt đầu quá trình reset. Như vậy mình đã hướng dẫn xong cho các bạn khắc phục lỗi Could not find the recovery environment khi reset Windows 10. Trong trường hợp gặp lỗi màn hình xanh thì các bạn có thể lựa chọn phương pháp reset máy để sửa lỗi màn hình xanh. Tuy nhiên khi reset các bạn vẫn gặp phải lỗi The Could Not Recovery Environment, tức là cái môi trường khôi phục của bạn không được bật hoặc không được tìm thấy ở trên Windows. Thì lúc này bạn không thể vào Windows để bật như cách đầu tiên được, thì chúng ta sẽ phải làm như sau. Bấm vào Advanced Option, sau đó chọn Troubleshoot, chọn tiếp Advanced Option, chọn tiếp Command From và đăng nhập vào Command From. Cửa sổ Command From hiện lên, các bạn đánh lệnh Against cách xuộc chéo Enable và sau đó bấm Enter để thực thi lệnh. Sẽ có một cái thông báo Operation Successful, tức là các bạn đã bật thành công cái môi trường khôi phục của Windows. Để kiểm tra xem thành công hay chưa, các bạn đánh tiếp lệnh Against cách xuộc chéo Info và sau đó bấm Enter để thực thi lệnh. Thì lúc này các bạn để ý cái môi trường Windows RE đã được bật, tức là nó hiện Enable. Như vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách bật cái môi trường sao lưu ở trên Windows 10. Bây giờ để kiểm tra xem cái chức năng reset ở trên Windows 10 đã hoạt động hay chưa, các bạn tắt cửa sổ Command From đi, sau đó bấm quay trở lại cửa sổ Automatic Repair, bấm chọn Automatic Repair, sau đó chọn Troubleshoot, chọn tiếp Reset this PC. Ở đây mình sẽ chọn Keep My File để giữ lại các cái file và dữ liệu cá nhân. Các bạn vui lòng chờ một lát để quá trình reset. Và như các bạn thấy hiện tại máy đã reset được. Như vậy mình đã hướng dẫn xong cho các bạn khắc phục lỗi Could not find the recovery environment khi reset Windows 10. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh để nhận được thông báo khi video mới nhất được đăng tải. Xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.